Yeah. Một cái nghịch lý phổ biến mà Huy có thể thấy trong giới chơi xe tại Việt Nam, đó chính là người ta có thể dễ dàng bỏ hàng chục triệu đồng để đổ xe, nhưng lại tiếc tiền bảo trì bảo dưỡng cho chiếc xe của mình, đặc biệt là có cái tiền thay lốp xe đó nha. Và vlog ngày hôm nay thì Huy sẽ dẫn các bạn đi thay lốp cho con R1 cá trê châu Phi của Huy. Thương hiệu lốp mà Huy chọn đó chính là Bridgestone, rất nổi tiếng đến từ Nhật Bản. Và Huy chọn thay Battlelax S22 có giá bán 8 triệu cho một cặp tại Việt Nam. Let's get it! Cái lốp này là cặp lốp zin gắn trên con MT10 đó các bạn. Zin từ nhà sản xuất luôn á, nhưng mà bây giờ Huy mua để Huy gắn cho con R1. Tại vì cái nhu cầu của mình cũng không có chạy cắt, cũng không có chạy cua nhiều không, mà chủ yếu là mình đi tour, mình phượt. Thành ra mình cần một cái lốp nó bền ở cái phần giữa nhiều, còn hai bên cua thì mình không có sử dụng nhiều tới. Và cũng cần rãnh nhiều nè, để đi đường nước, đường cát đâu nè. Nhưng mà nhiều rãnh không thì chưa có đủ đâu. Tại một cái điều quan trọng nữa là cái bề mặt cao su của cái lốp này nè, là cái hợp chất cấu tạo nên nó bao gồm có thứ nhất là polymer, thứ hai là silica. Thì polymer là giúp cái cao su của lốp nó bền hơn, và silica là giúp cái lốp nó bám đường trong điều kiện mặt đường ướt á. Chúng ta nhìn thấy á, là cái bề mặt lốp là một bề mặt vậy ha, nhưng mà nó chia ra tới 3 phần. Phần ở giữa là để chúng ta đi đường thẳng nhiều nè, nó đỡ mòn, nó bền. Còn phần hai bên á thì chúng ta chủ yếu là dùng để cua, thì cái cao su của hai bên nó mềm hơn, nó giúp bám đường tốt hơn. Còn ở sau thì nó 5 bề mặt. Ở giữa là cứng nhất, hai bên đây là mềm hơn để cua, còn hai bên mép bên này là mềm hơn nữa để vô cua đường cắt rồi đó, cua hết lớp rồi đó. Còn ở trước nó 3 thành phần thôi. Cặp này là Bridgestone Battlelax S22 thì Huy thay 8 triệu. Giờ trả tiền rồi đi về ha, để chạy một thời gian rồi cho các bạn xem cái cảm nhận của nó như thế nào. Thì chắc là nó sẽ không có bằng cái con Super Corsa mà Huy đi trước đây đâu. Cua rồi cảm giác ôm cua hay là chạy tăng tốc rồi đó, tại vì cái cao su của cái lớp cũ nó mềm hơn cái con này rất là nhiều. Mà cái con này bù lại thì nó sẽ bền hơn để mình đi tour đường xa, đi xuyên Việt, chạy từ Hà Nội tới Hồ Chí Minh ha. Trên đây cũng quá trời lớp nè, thì sẵn Huy giới thiệu một xíu cho các bạn biết luôn ha. Cái này là Michelin Road 5. Thì nếu mà các bạn muốn ngon, bổ rẻ, bền, chọn thằng này. Cặp này nó có 6 triệu mấy, 7 triệu gì thôi, và nó bền cực kỳ ha. Như cái cặp mấy cái cặp này á là đi đâu đó khoảng 6.000 cây nè, còn cái cặp quỷ này là nó đi tới 10 mấy ngàn cây, rất là bền. Nhưng mà bù lại thì nó nặng lắm, với lại thể bền á thì không bám, mà bám thì không bền. Cái cặp này nó bền, thành ra là các bạn đi bám đường nó cũng không được tốt như những cái cặp như thế này. Cảm giác thay cái lớp này vô là nhìn con xe nó bậm trợn, nó cứng cáp hơn ha. Tuy là nó không có đẹp bằng cái con Super Corsa nãy, nhưng mà biết sao giờ các bạn, tiền ít thì nó phù hợp với mình, với lại mình đi bào cũng nhiều mà. Bào hư 5-6 ngàn cây cái mình lại thay cặp mới thôi. Ok, vậy là đã gắn xong lớp mới cho con R1 cá trê châu Phi của Huy rồi ha. Bây giờ thì Huy chạy về nhà. Đâu? Chạy đi uống cà phê chứ. Nay cuối tuần mà. Quán xá cà phê rồi cũng mở cửa lại rồi đó các bạn. Thì có một cái lưu ý là lớp mới gắn á, các bạn chạy từ từ thôi ha. Tại nó còn cái lớp keo, cái lớp ở ngoài cùng á, thì mình còn phải chạy cho nó chóc hết, rồi nó mới bám như là cái lớp zin của nó ha. Rồi Huy chuyển cái góc quay ở đằng sau cho các bạn xem cái lớp ha. Thì cái lớp mới thay bây giờ nó cũng đen, nó bóng rất là đã, nhìn sướng con mắt ha. Sẵn cho các bạn nhìn cái phố phường Sài Gòn luôn, cuối tuần nhộn nhịp. Nay đi ra đường thì thấy vui hơn xưa rồi, có người ra người vô rồi. Thì Huy cũng có một cái nhắc nhở như thế này đối với anh em chơi xe là thường đó nha, Huy thấy anh em
bỏ tiền ra có thể 10 triệu 20 triệu để đổ đồ chơi cho xe, nhưng mà lại tiếc mấy triệu để thay cặp lốp cho xe, thì như vậy nó không có tốt tí nào hết á. Tại vì chúng ta biết là cái bề mặt tiếp xúc duy nhất giữa chiếc xe với mặt đường đó chính là cái lốp. Có nghĩa là cái lốp nó quyết định nhiều thứ lắm đó các bạn ơi. Xe có mạnh có đẹp cỡ nào, chạy dữ cỡ nào, mà cái lốp nó không có đảm bảo á, thì nó cũng nguy hiểm và làm giảm sức mạnh của chiếc xe đi rất là nhiều, cũng như là giảm cái cảm giác lái của chúng ta khi mà ngồi trên con xe. Vậy nên là chúng ta đừng có hà tiện tiền bạc cho cái việc thay lốp ha. Nếu mà cảm thấy lốp nó mòn, nó tới hạn, trên bề mặt nó có những cái vết nứt, thì mình nên thay đi. Tại vì nó là cái thứ duy nhất tiếp xúc giữa chiếc xe với mặt đường. Nếu mà nó tới hạn mình còn phải thay, mà các bạn không thay á, thì đi nó dễ bị trơn trượt, nó té rồi những cái chuyện đáng tiếc xảy ra, thì lúc đó mình có khi lại tốn tiền nhiều hơn. Và một khi mình té thì những cái món đồ độ trên xe, ví dụ như là tay thắng, tay côn, gác chân, đồ carbon rồi đó, thì nó đâu có giúp ích được gì cho mình trong lúc mình té nữa đâu, đúng không các bạn? Biết vậy hồi xưa mình thay cặp lốp cho nó xịn đi để giảm cái hiện tượng bị trượt té. Lúc đó mình sẽ suy nghĩ như vậy ha. Vậy nên là nếu mà lốp các bạn nào mòn thì nhớ thay đi ha, đừng có tiếc tiền. Và thay là phải thay một cặp cả trước và sau nha. Đừng có thay cái trước rồi cái sau rồi cái trước không thay. Đó, vậy thôi, Huy chỉ muốn nhắc nhở các bạn vậy thôi. Huy chơi xe thì không có quan trọng cái chuyện độ kiển, độ đẹp cho xe, mà cái Huy quan trọng nhất đó chính là chiếc xe mình ngồi lên mình lái á, nó phải trơn tru, nó mượt mà, chạy là phải ngon, thì mình chạy chiếc xe nó mới sướng. Chứ còn độ kiển, độ đẹp thì chỉ để nhìn thôi, chứ cái cảm giác lái thì nó không có thay đổi. Thành ra là nếu các bạn nào theo dõi Huy á, sẽ thấy Huy chăm cho con xe mình rất là nhiều, từng chút một, từng chút một. Bữa cũng mới quay cái clip làm cái bạc đạn chén cổ rồi đó các bạn nhớ không? Đường Sài Gòn đông quá ha. Nay chủ nhật người ta cũng đi uống cà phê, đi chơi rồi đó. À, hello em. Bayro. Giờ Huy cũng đi ghé uống cà phê một xíu. Nói chung là ra đường thì mình cứ 5K các bạn ha. Giờ vaccine mình cũng 2 mũi. 2 mũi thì vẫn có khả năng bị nhiễm, nhưng mà cái dấu triệu chứng của mình nó sẽ nhẹ hơn khi mình bị nhiễm. Nhưng mà tốt nhất thì mình ra đường mình cứ 5K thôi. Mình cứ phòng bệnh hơn chữa bệnh ha. Chứ nếu nói mà sợ bệnh ở nhà không dám ra đường thì cũng không tốt. Ở nhà hoài cũng stress đó, chứ không phải giỡn đâu. Bữa giờ các bạn cũng nói là xe Huy bô êm quá, thì bô êm thiệt. Tại giờ mình cũng lớn tuổi rồi, tầm tuổi mình bây giờ là bạn bè nó 1-2 đứa con rồi. Và ở cái độ tuổi mà có gia đình, có con rồi á, là mình còn một cái gì đó chững chạc hơn các bạn ha. Chứ không phải chơi xe mà để ảnh hưởng tới người khác. Đi ra đường bô nổ to quá làm người khác giật mình, rồi dừng đèn đỏ nổ to quá người ta nhìn mình mà người ta nhăn mặt không, mình ngại lắm. Nên là đi cái bô này thì nó êm ái hơn, vừa cảm giác chạy nó thoải mái, nó không bị ồn ào nhức đầu, mà vừa không ảnh hưởng tới những người xung quanh nữa. Thêm cái nữa là Huy giờ sử dụng con R1 này để đi hàng ngày luôn, thành ra là mình còn cái bô êm. Giờ xe nhỏ thì Huy không có đi nữa, Huy lấy R1 Huy đi công việc hàng ngày luôn. Tại bây giờ Huy cũng ít ra đường lắm. Huy làm nghề tự do mà, lâu lâu mới ra đường lần, thành ra cũng không muốn mua thêm một chiếc xe nhỏ để làm gì. Hồi đầu năm thì có tính mua chiếc SH á. Đâu, hồi mới dịch chứ, Huy tính mua SH, nhưng mà dịch xong ở nhà mấy tháng trời không làm ra tiền, thì mình cũng suy nghĩ lại.
với lại cái nhu cầu đi lại của mình hàng ngày thì nó cũng không có cao. Lâu lâu mình chỉ lấy xe mình đi quay clip rồi mình đi tour đi phượt rồi đó, thành ra thôi mình có R1 mình đi thì cũng ok rồi. Giờ Huy chạy về cà phê rồi. Cảm ơn các bạn đã xem clip tới đây ha. Chắc Huy kết thúc ở đây luôn nha. Hẹn gặp các bạn vào một ngày không xa ở những clip khác Huy đánh giá xe rồi đó. Chứ bây giờ dịch bệnh mà mình đi mượn xe đồ cũng ngại lắm. Nhiều khi chủ xe người ta cũng muốn cho mình mượn đó, nhưng mà mùa dịch này người ta ngại mà người ta không nói ra không. Nên mình phải biết được cái điều đó, mình có ý trước, mình phòng tránh cho người ta trước. Ok vậy các bạn ha. Huy đi uống cà phê đây. Bye bye các bạn. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ.